Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn 9 cái thủ thuật ở Excel rất là hay mà các bạn có thể áp dụng trong thực tế các bạn nhé. Rồi, cái thủ thuật đầu tiên mà mình muốn hướng dẫn các bạn đó là các bạn làm thế nào đó để mà chúng ta khi mà chúng ta nhập dữ liệu vào trong Excel thì Excel sẽ tự động kẻ bảng tính cho chúng ta. Đó, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Ví dụ khi mà chúng ta nhập dữ liệu ở đây, ví dụ mình nhập là A002 Enter thì mình muốn là Excel nó sẽ tự động nó kẻ khung cho chúng ta cái phần này. Đó, thì làm như thế nào chúng ta có thể làm được như vậy? Thì chúng ta làm như sau nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ bôi đen 3 cái cột này các bạn nhé. Sau đó các bạn sẽ chọn vào Conditional Formatting này. Sau đó các bạn chọn New Rule như thế này. Rồi tiếp theo các bạn sẽ chọn vào cái lựa chọn này và các bạn nhập dấu bằng. Tiếp theo các bạn sẽ chọn cái ô đầu tiên của cái cột mà các bạn nhập liệu nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu nhập liệu từ cột B, cho nên mình sẽ chọn cái ô B1 này và mình sẽ cố định cột các bạn nhé. Đấy, các bạn nhấn F4 và sau đó các bạn nhập như thế này. Tức là nếu mà trường hợp mà cái cột B mà nó khác rỗng các bạn nhé. Nếu cột B mà khác rỗng thì chúng ta sẽ định dạng. Thì chúng ta sẽ chọn vào cái tab border và các bạn có thể chọn màu sắc cho cái đường kẻ của chúng ta. Mình chọn cái màu này. Sau đó mình sẽ chọn là outline, tức là mình sẽ kẻ khung cho nó. Sau đó mình chọn OK và tiếp theo mình chọn OK như thế này. Thì bây giờ các bạn nhập dữ liệu ở đây này, A002 Enter thì lập tức là Excel sẽ tự động kẻ khung cho các bạn, đúng không? Kẻ bảng cho các bạn. A003 này. Đó, các bạn thấy chưa? Là rất đơn giản đúng không ạ? Đó. Thì các bạn có thể tải cái file này về và các bạn có thể thực hành theo các bạn nhé. Đó là cái thủ thuật đầu tiên, tức là kẻ khung kẻ bảng tự động khi chúng ta nhập liệu các bạn nhé. Các bạn bôi từ đâu đến đâu đó thì Excel sẽ tự động kẻ đến đó cho các bạn, hiểu chưa? Rồi, ok, sang thủ thuật số 2. Bây giờ mình có một cái bảng dữ liệu như này. Bình thường các bạn tính phần trăm thì các bạn làm như này đúng không? Các bạn lấy cái ô này này. Sau đó các bạn sẽ chia cho sum như thế này. Các bạn mở ngoặc ra. Sau đó các bạn bôi đen cả phần này. Các bạn đóng ngoặc. Các bạn enter như thế này. Bình thường là chúng ta sẽ tính phần trăm như vậy. Đúng không ạ? Bình thường là chúng ta tính phần trăm như thế. Tuy nhiên là cái phần này lúc mà chúng ta kéo hàm sum thì chúng ta phải cố định cái phần này lại đúng không ạ? Thì khi chúng ta kéo công thức xuống, đấy, kết quả như thế này. Bình thường là chúng ta sẽ làm như vậy đúng không? Nhưng mà chúng ta có cách khác nhanh hơn, đó là cách làm như sau. Đầu tiên nhé, các bạn sẽ bôi đen cái phần này này. Thì Excel nó có gợi ý cho các bạn có một cái lựa chọn ở góc dưới này. Các bạn chuột trái bấm vào. Đó, các bạn nhìn thấy đây không? Đó, sau bắt đầu các bạn sẽ chọn vào mục Total này. Các bạn chọn mục Total nhé. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là phần trăm total đây không? Các bạn bấm vào nhé. Đó, thì các bạn thấy là tổng phần trăm đúng không? Còn nếu trường hợp các bạn muốn vẫn là total nhưng mà các bạn không chọn lựa chọn đó mà các bạn bấm sang bên này. Đó, thì các bạn sẽ thấy là đưa con số tổng sang bên, nhưng mà chúng ta không muốn lựa chọn đó mà chúng ta muốn tính là cái phần trăm của từng cái ô đó thì các bạn lựa chọn vào đây, các bạn bấm vào đây. Đó, các bạn thấy kết quả ở đây rất là nhanh chóng đúng không ạ? Đó. Rồi, đó là cái thủ thuật số 2 các bạn nhé. Thay vì chúng ta làm công thức thì chúng ta có thể làm như vậy, đúng không ạ? Các bạn, mình làm lại cho các bạn một lần nữa nhé. Các bạn đầu tiên các bạn bôi như này này, sau các bạn bấm vào đây nhé. Các bạn chọn total đúng không? Thì các bạn bấm sang phía bên này này, các bạn bấm vào đây nhé. Các bạn nhìn thấy cái lựa chọn là total đây, đúng không ạ? Đấy. Và các bạn bấm vào đây. Đó, rất nhanh chóng, đúng không? Rồi, đó là thủ thuật số 2. Tiếp theo là sang cái thủ thuật số 3 nhé. Thủ thuật số 3 mình muốn nói cho các bạn biết đó là gì? Chúng ta khi mà chúng ta copy một cái bảng dữ liệu như này, chúng ta chuột phải chọn copy đúng không? Sau đó chúng ta dán sang bên này, chuột phải chúng ta chọn dán. Thì các bạn thấy là cái độ rộng của cột nó đã thay đổi rồi đúng không ạ? Đấy, nếu trường hợp mà chúng ta có tên dài ở đây có khả năng là tên sẽ bị che khuất mất đúng không ạ? Như cụ thể như các bạn thấy này. Đó, nhưng bây giờ mình muốn là khi mà chúng ta copy sau đó chúng ta dán giữ nguyên cái kích thước của cái bảng của chúng ta thì chúng ta làm như thế nào? Đó, mình làm cho các bạn xem nhé. Đầu tiên các bạn cũng bôi đen cái vùng dữ liệu đấy, sau đó các bạn chuột phải nhé. Các bạn sẽ copy đúng không?
Rồi chúng ta cũng sẽ chọn một cái ô nào đó mà chúng ta muốn dán. Sau đó các bạn chuột phải và các bạn chọn vào lựa chọn Back Special và các bạn sẽ chọn vào cái mục này là cái mục Keep Short Column Width các bạn nhé. Các bạn bấm vào đây thì lập tức là cái phần kết quả của các bạn nó sẽ giữ nguyên cho các bạn, đúng không ạ? Đó là cái thủ thuật số 3. Tiếp theo sang thủ thuật số 4. Bây giờ nhé, giả sử bây giờ mình muốn tách cái phần tên ở phía trước cái địa chỉ email, tức là phía trước cái chữ a còng này thì mình làm như thế nào? Đầu tiên các bạn sẽ gõ một cái tên đầu tiên, gõ đầu tiên như thế này, sau đó các bạn enter, sau đó các bạn sẽ sử dụng phím tắt là Ctrl E trên bàn phím như thế này. Thì rất nhanh chóng là các bạn đã tách được toàn bộ những tên ở phía trước ký tự a còng đó rồi, đúng không ạ? Rồi, và tiếp theo nếu trường hợp mà các bạn có hai cột dữ liệu như này, bây giờ các bạn muốn ghép lại một cách rất là nhanh chóng thì các bạn làm như thế nào? Đầu tiên các bạn sẽ gõ một cái ô đầu tiên như thế này. Đó, các bạn cách ra bình thường nhé. Nếu các bạn không muốn cách thì các bạn cứ không cách. Còn nếu trường hợp các bạn khi mà các bạn muốn gộp lại mà các bạn muốn cách thì các bạn phải cách ra nhé. Sau đó các bạn enter này. Tiếp theo các bạn nhấn Ctrl E trên bàn phím như thế này. Rất là nhanh chóng. Đấy, Excel đã gộp hai cái cột này lại cho chúng ta mà chúng ta không cần phải dùng công thức gì hết các bạn nhé. Nếu mà trường hợp mà các bạn bây giờ muốn tách ra, nếu trường hợp các bạn có một cái cột sẵn như thế này, bây giờ các bạn muốn tách ra thì các bạn làm như thế nào? Thì tương tự như vậy, các bạn sẽ gõ như thế này ở cái cột thứ nhất này, tiếp theo cột thứ hai là các bạn cũng gõ như thế này. Sau đó các bạn có thể là để con chuột ở đây, các bạn nhấn Ctrl E trên bàn phím này. Đấy, tiếp tục bên này các bạn nhấn Ctrl E này. Các bạn thấy chưa? Rất là nhanh chóng. Vậy là các bạn gộp hay là không gộp đều được, rất là nhanh chóng mà không cần phải dùng hàm, dùng công thức phức tạp, đúng không ạ? Đó là thủ thuật số 4 mà mình muốn chia sẻ cho các bạn. Tiếp theo sang cái thủ thuật số 5. Bây giờ nhé, bình thường ấy, các bạn có một cái bảng như thế này. Bây giờ chúng ta muốn biết là cái số nào là số lớn nhất, tức là chúng ta muốn đánh số thứ tự cho nó xem là số nào là số lớn nhất, số nào là số nhỏ nhất, ví dụ thế, lần lượt, đúng không? Thì chúng ta sẽ sử dụng một cái hàm gọi là hàm rank như sau các bạn nhé. Đầu tiên các bạn sẽ nhập dấu bằng, các bạn viết hàm rank như thế này. Rồi, sau đó chúng ta sẽ chọn vào cái ô mà chúng ta muốn đánh, tìm số thứ hạng nhé các bạn nhé, tìm thứ hạng của nó. Các bạn nhập dấu phẩy này. Tiếp theo các bạn sẽ quét chọn cái vùng này và các bạn cố định lại. Rồi tiếp theo các bạn nhập một dấu phẩy. Thì các bạn thấy Excel nó gợi ý cho chúng ta là số 0 hoặc 1, đúng không? 0 tức là gì nhỉ? Chúng ta xếp giảm dần, tức là từ số lớn nhất đến số nhỏ nhất. Còn nếu mà chúng ta chọn số 1 thì sẽ là tăng dần. Đấy, giảm dần tức là cái số lớn nhất thì sẽ là cho kết quả là lớn nhất, còn số nhỏ nhất sẽ cho kết quả là nhỏ nhất. Còn tăng dần có nghĩa là số nhỏ nhất thì sẽ là số 1, còn số lớn nhất thì sẽ là số lớn nhất các bạn, đúng không? Đấy, thì các bạn có thể thử hai số nhé. Trường hợp đầu tiên mình thử số 0 này, xong mình đóng ngoặc lại, sau enter này. Các bạn thấy này, kết quả đây là số 10, đúng không? Mình kéo xuống này. Đó, thì đây là số 1 này. Tức là số, nếu mà chúng ta sử dụng số 0 là descending, tức là số lớn nhất là số đầu tiên, đúng không ạ? Đấy, còn số lớn thứ hai thì là số thứ hai. Đó, đấy là trường hợp chúng ta dùng số 0. Còn nếu mà trường hợp chúng ta dùng số 1 này, enter đây, thì các bạn sẽ thấy như thế này. Đó, số 1 thì là tăng dần, đúng không ạ? Tức là số nhỏ nhất thì sẽ là số 1, đúng không? Số nhỏ thứ hai thì sẽ là số 2, đây số nhỏ thứ hai này. Đây là 2.5, đúng không? Còn đây là 8 đô la, đúng không? Đấy, thì các bạn thấy là như vậy. Đây là gọi là xếp thứ hạng các bạn nhé. Xếp thứ hạng ở trong Excel. Rồi tiếp theo sang cái thủ thuật số 6. Bây giờ nhé, các bạn có một cái bảng dữ liệu như này. Bây giờ các bạn muốn tìm ra xem là cái mặt hàng nào là có cái giá cao nhất, mặt hàng nào là có cái chi phí cao nhất. Các bạn hiểu không? Đấy, thì chúng ta làm như sau. Nếu mà bình thường mà chúng ta muốn tìm cái số lớn nhất thì chúng ta sẽ dùng cái hàm max như thế này, đúng không? Chúng ta dùng hàm max như thế này, đúng không ạ? Tuy nhiên bây giờ chúng ta không phải là tìm con số lớn nhất, mà chúng ta muốn tìm ra cái mặt hàng nào mà có cái giá bán lớn nhất. Đấy, trong tình huống này chính là cái mặt hàng này, đúng không ạ? Đấy, chúng ta tìm mặt hàng chứ không phải tìm con số các bạn nhé. Thì chúng ta làm như thế nào? Thì các bạn làm như sau, các bạn nhập dấu bằng, các bạn viết cái hàm lookup như sau. Các bạn mở ngoặc ra, các bạn nhập số 1 này, phẩy, tiếp theo các bạn nhập số 1 này, chia cho mở ngoặc
các bạn sẽ quét chọn cái phần này, sau đó các bạn cho bằng max như thế này, các bạn mở ngoặc ra, các bạn lại quét chọn cái phần này, sau đó các bạn đóng ngoặc hàm max lại và các bạn đóng ngoặc một lần nữa. Tiếp theo các bạn nhập dấu phẩy và cái phần kết quả mà chúng ta muốn lấy là ở bên này, sau đó chúng ta đóng ngoặc và enter. Đó, các bạn thấy chưa? Lập tức là chúng ta đã tìm được ra cái mặt hàng có cái giá cao nhất, đúng không ạ? Nếu trường hợp bây giờ chúng ta xóa cái con số này đi, chúng ta xóa này, delete này, thì lập tức kết quả sẽ trả về là cái mặt hàng có cái giá lớn nhất ở trong cái vùng này. Tiếp theo nếu trường hợp chúng ta xóa tiếp này, các bạn sẽ thấy là thay đổi liên tục, đúng không ạ? Đó, rất là hay đúng không ạ? Đấy, nếu bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Còn bạn nào đăng ký kênh rồi thì có thể là bấm like để mình biết là các bạn quan tâm những cái video của mình, thích cái video của mình các bạn nhé. Rồi, ok, sang thủ thuật tiếp theo là gì? Cái trường hợp này là các bạn rất là thường gặp trong thực tế, đúng không? Khi mà chúng ta nhập những con số lớn này, các bạn cứ nhập con số lớn như này. Bình thường các bạn nhập con số lớn hoặc là các bạn nhận một cái file ở trên một cái hệ thống xuống, tải file trên hệ thống xuống, những con số này nó sẽ bị như vậy, đúng không? Thường là các hệ thống người ta sẽ định dạng mặc định là về ký tự là chuỗi thì nó sẽ không bị như thế này. Còn vì lý do nào đấy mà sau khi các bạn xử lý xong ấy mà nó sẽ chuyển về những con số như này, thì các bạn làm như thế nào? Là các bạn bấm vào đây thì các bạn vẫn thấy con số đầy đủ trên này, nhưng mà trên Excel lại không thể hiện như thế. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Mình sẽ hướng dẫn các bạn hai cách xử lý trong tình huống như này. Các bạn nhập dấu bằng nhé. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn sử dụng cái hàm chim cho mình. Đấy, các bạn mở ngoặc ra, sau đó các bạn chọn vào đây, Enter này. Đó, các bạn sẽ kéo xuống như thế này. Đó, rất đơn giản đúng không ạ? Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai nhé, các bạn sẽ bôi đen như thế này này. Các bạn chuột phải nhé, các bạn chọn Format Cell nhé. Sau đó các bạn sẽ chọn vào cái mục là number là con số và các bạn đưa cái số 2 này về số 0. Sau đó các bạn chọn OK. Đó, thì lập tức là toàn bộ những con số nó sẽ hiện ra cho các bạn. Được chưa nào? Đó, rất là hay đúng không ạ? Rồi, tiếp theo sang cái mục thủ thuật số 8. Bây giờ nhé, khi mà chúng ta muốn thể hiện cái sự tăng giảm của những cái con số thì chúng ta có thể làm như thế này, đúng không? Các bạn thấy này, đúng không? Tăng là số sẽ được là màu xanh và có cái mũi tên màu xanh ở phía sau, đúng không ạ? Còn giảm là số màu đỏ và có mũi tên giảm như thế này. Đó, thì làm thế nào để được như này? Các bạn xem nhé. Đầu tiên mình nhập dấu bằng để mình lấy hai cái cột này trừ cho nhau các bạn nhé. Như thế này. Đấy, mình lấy hai cột trừ cho nhau như thế này để chúng ta có một cái con số, đúng không? Tiếp theo nhé, để mà lấy được cái mũi tên màu xanh màu đỏ này ra ấy, thì chúng ta làm như sau nhé. Các bạn sẽ nhấn phím Windows và dấu chấm, Windows và dấu chấm như thế này. Đấy, một hộp thoại nó hiện lên như này các bạn nhé. Sau đó các bạn nhìn xuống phía dưới này có rất là nhiều cái biểu tượng, đúng không? Rất nhiều biểu tượng. Thì các bạn sẽ tìm đến cái biểu tượng nào mà nó có cái dấu đó các bạn nhé. Đấy, các bạn tìm đến cái biểu tượng mà có cái lựa chọn mà các bạn muốn. Thì chúng ta cần phải tìm nó đã. Đây, trong lựa chọn này, đúng không? Đó, thì mình bấm vào cái dấu nhỏ này. Tiếp theo mình bấm vào dấu lớn nữa này. Đó, như vậy là chúng ta đã có cái mũi tên xuống và mũi tên lên, đúng không? Tiếp theo các bạn làm như thế nào? Các bạn sẽ để con chuột vào cái ô đó và các bạn sẽ copy nhé. Các bạn copy này, chuột phải copy này. Tiếp theo các bạn sẽ bôi đen cái phần này này. Sau các bạn chuột phải nhé. Các bạn chọn Format Cell này. Đó, các bạn chọn Custom này. Đấy, sau đó nhé, các bạn tại cái mục này này, các bạn xóa đi nhé. Các bạn dán vào đây. Đấy, các bạn dán vào đây. Và tiếp theo các bạn sẽ nhập như thế này. Color 10. Đấy, như thế này. Rồi, tiếp theo là các bạn sẽ nhập là thăng. Đó. Rồi các bạn mở nháy kép các bạn nhé, và đóng nháy kép lại như thế này. Rồi, chúng ta nhập dấu chấm phẩy. Tiếp theo là chúng ta lại nhập red. Đấy, tức là màu đỏ các bạn nhé. Rồi các bạn nhập như thế này. Tiếp theo là red màu đỏ. Rồi thăng. Rồi các bạn mở nháy kép ra và các bạn sẽ đóng nháy kép lại như thế này. Đây, cái phần này là cái phần tăng, đúng không ạ? Đây là tăng, còn đây là giảm này. Đấy, thế thì mình sẽ phải đổi lại, đúng không ạ? Thì chỗ này mình sẽ copy này. Mình sẽ copy ở đây nhé. Copy này. Và mình dán sang bên này. Dán sang bên này. Còn cái giảm bên này chúng ta sẽ copy này. Và chúng ta sẽ dán sang bên này. Đổi vị trí cho nhau. Các bạn hiểu không? Đó. Sau đó các bạn chọn OK nhé.
Đấy, thì các bạn sẽ được như vậy, đúng không? Đấy, do mình để hai cái tự thì mình sẽ phải xóa bớt, đúng không ạ? Format này, đúng không? Cái này mình chưa có xóa đi, đúng không? Tăng này, còn đây là giảm, đúng không? Ok. Đấy, như vậy các bạn nhé. Đấy, thì các bạn sẽ cho cái phông chữ nó lớn lên thì các bạn sẽ thấy nó lớn lên thôi, đúng không ạ? Rất là hay, đúng không ạ? Đấy, nếu trường hợp các bạn làm báo cáo mà các bạn làm được như vậy ấy, thì sếp nhìn sẽ rất là thích, đúng không ạ? Rồi, ok, sang cái thủ thuật cuối cùng này. Bây giờ các bạn có một cái vùng dữ liệu số như thế này. Bây giờ mình muốn thể hiện là với những cái con số mà lớn hơn hoặc bằng 30 ấy, thì sẽ được tô màu xanh như thế này. Còn với những con số mà nhỏ hơn 30 thì tô màu đỏ, ví dụ như vậy. Và khi mà số thay đổi thì màu sẽ thay đổi theo. Ví dụ đây là con số màu xanh, đúng không? Mình nhập số là 25 này, enter này, thì lập tức chuyển thành số màu đỏ như vậy các bạn nhé. Thì các bạn làm như thế nào? Đấy, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm như sau. Đầu tiên các bạn sẽ bôi đen vùng những con số đấy, các bạn chuột phải, các bạn chọn là format cell như thế này. Tiếp theo các bạn sẽ chọn một custom. Tiếp theo chuột phải các bạn nhé, chọn format cell này, chọn custom này. Rồi, tại một custom này các bạn sẽ gõ như sau. Các bạn mở ngoặc này, các bạn gõ blue nhé. Blue là màu xanh này. Màu xanh cho những cái con số mà lớn hơn hoặc bằng 30 này. Đấy. Rồi tiếp theo các bạn nhập dấu chấm phẩy này. Tiếp theo là màu đỏ, đúng không ạ? Màu đỏ cho những cái con số mà nhỏ hơn 30, đúng không ạ? Đấy, nhỏ hơn 30 như thế này. Rồi, sau đó chúng ta ok. Đấy, như vậy rất là hay, đúng không ạ? Thì các bạn thấy là cái bảng của các bạn nhìn rất là rõ ràng luôn. Đó. Thì mình đã giới thiệu cho các bạn là 9 cái thủ thuật máy tính trong công việc rất là hay, đúng không ạ? Trong Excel. Thì mình hy vọng là các bạn sẽ thích cái video này. Nếu mà bạn nào mà cảm thấy thích nó thì hãy ủng hộ mình các bạn nhé, bằng cách đăng ký kênh, bằng cách like hoặc comment gì đó. Nếu các bạn có gặp khó khăn về trong Excel hoặc các bạn có câu hỏi nào đó, các bạn hãy comment xuống nhé, mình sẽ làm video hướng dẫn cho các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.